Dấu hiệu nhận biết viêm nhiễm nấm ngứa ở chị em. Rất là nhiều chị em phụ nữ bị viêm nhiễm nhưng mình có thể không hay và nghĩ đấy là hiện tượng rất là bình thường của chị em phụ nữ. Nhưng đây chính là một trong vấn đề rất là lớn. Thứ nhất là ngứa rất là nhiều, ngứa hai bên môi lớn, môi bé, ngứa hai bên mép, nổi mụn li ti, nóng, rát, khó chịu. Thứ hai, khí hư rất là nhiều, không phải khí hư màu trắng trong mà trắng đục, bã đậu, thậm chí nữa là trắng suối bọt, màu khí hư bất thường, màu xanh. Thì đấy chính là một sự bất thường của khí hư. Thứ ba, gần gũi chồng thì cảm giác đau, khó chịu và nóng rát, buốt ở bên trong. Thứ tư là tiểu buốt, tiểu rát, tiểu rát. Đấy chính là 4 dấu hiệu của những người viêm nhiễm phụ khoa, và dấu hiệu này là viêm nhiễm đã nặng rồi. Nên chị em sẽ cần phải ngay lập tức xử lý để hỗ trợ, để tránh trường hợp viêm nhiễm cực giảm, viêm lâu hơn, chữa lâu hơn, và thậm chí nữa là ảnh hưởng đến sinh sản, sức khỏe của người phụ nữ rất là nhiều, hoặc là yếu tố lây chéo giữa hai vợ chồng, nên cần phải xử lý nhé. Nên chị em có một trong các biểu hiện trên có thể bình luận để được khoa hỗ trợ và đồng hành nha.